bấm startup tích hợp trên chìa zin các bác nhé. Đây, bấm này, lắp ở vị trí của chìa khóa nhé, tích hợp trên chìa nguyên bản của xe này. Đè lột từ xa nhé, bác ấn 3 lần khóa xe tự lột từ xa nhé, ấn này. 1 này, 2 này, 3 này, đó, xe sẽ tự lột máy, điều hòa tự chạy nhé, sẽ mất giúp từ một mùa hè các bác nhé, và điều lột từ xa khi có xe nhé, đó. Đặt này, nút bấm khởi động nhanh thì là phanh ấn lột này, rất tiện các bác nhé, tích hợp trên chìa zin của xe nhé, cắm rắc nguồn rất an toàn các bác nhé.